thống Donald Trump hôm 28 tháng 8 cho rằng con gái ông Ivanka xứng đáng để trở thành nữ tổng thống đầu tiên của nước Mỹ hơn là thượng nghị sĩ Kamala Harris. Theo Daily Beast, phát biểu trong cuộc vận động tranh cử ở tiểu bang New Hampshire tối 28 tháng 8 vừa qua, Tổng thống Donald Trump đã nói, "Tôi cũng muốn được thấy nữ tổng thống đầu tiên. Tôi cũng mong muốn được thấy nữ tổng thống đầu tiên, nhưng tôi không muốn thấy nữ tổng thống đầu tiên đạt được vị trí đó như cách Harris sẽ làm. Bà ấy không đủ năng lực." Ông Trump đã nhắc đến Kamala Harris, người được đảng Dân Chủ đề cử cho vị trí phó tổng thống trong trường hợp ông Joe Biden đắc cử vào tháng 11 tới. Tổng thống Trump đã nói thêm, "Tất cả họ đều nói, chúng tôi muốn Ivanka." Sau đó, ông chỉ tay về những người ủng hộ đang đứng trên vai gần sân khấu, đám đông ồ lên để đáp lại. Cô Ivanka Trump, cô con gái kiêm cố vấn cấp cao của Tổng thống Mỹ Donald Trump, hôm 27 tháng 8 đã có bài phát biểu 15 phút được phát trực tiếp trong đêm thứ Tư Đại hội Quốc gia Đảng Cộng Hòa, và cô đã điểm lại các thành tựu trong nhiệm kỳ đầu của Tổng thống Donald Trump và ca ngợi ông là chiến binh tòa Bạch Ốc. Sau đây mời quý vị tiếp tục lắng nghe video. Good evening. Before I begin, I want to send a special message to everyone who's been affected by Hurricane Laura. Our hearts are with you. The President will continue to support you every step of the way. Kính chào quý vị. Trước khi bắt đầu, tôi muốn gửi một thông điệp đặc biệt đến tất cả các nạn nhân của cơn bão Laura. Chúng tôi đang nghĩ về bạn và Tổng thống Trump sẽ đồng hành cùng bạn trên mỗi bước đường. Người dân Mỹ có truyền thống đối phó với thiên tai bằng tinh thần đoàn kết, giúp nhau xây dựng lại nhà cửa, doanh nghiệp và cộng đồng, mạnh mẽ và kiên cường hơn bao giờ hết. 4 năm trước, tôi đã giới thiệu với quý vị một nhà xây dựng, một doanh nhân, một người đứng ngoài chính trường và là người được dân Mỹ đề cử cho chức vụ Tổng thống Hoa Kỳ. Đêm nay, tôi đứng trước quý vị với tư cách là cô con gái kiêu hãnh của vị Tổng thống của người dân. Ông là tổng tư lệnh của chúng ta, người đấu tranh cho giới lao động Mỹ, người bảo vệ ý thức chung và là người lên tiếng cho những người đàn ông và phụ nữ bị bỏ quên của đất nước này. Ông ấy là tổng thống của chúng ta và cũng là cha tôi, Donald Trump. Tối nay, tôi muốn kể cho quý vị nghe về những khía cạnh của nhà lãnh đạo mà tôi kề cận hàng ngày và những khoảnh khắc tôi ước ao người dân Mỹ có thể nhìn thấy. Tôi muốn chia sẻ với quý vị những mẩu chuyện về một vị tổng thống tranh đấu cho người dân từ bình minh đến nửa khuya. Khi ống kính đã ngừng quay, micro tắt và những quyết định của ông mang tầm quan trọng lịch sử. Khi vợ chồng tôi cùng 3 con dọn về Hoa Thịnh Đốn, chúng tôi thực sự chưa có khái niệm về cuộc sống sắp mở ra. Nhưng mấy đứa nhỏ đã yêu thích môi trường mới ngay từ đầu. Bé Joseph, con trai tôi, may mắn xây cho ông ngoại một bản sao Lego của tòa Bạch Ốc. Tổng thống Trump vẫn còn trưng bày mô hình này trên thành lò sưởi trong phòng bầu dục ngay đằng kia để khoe với các nhà lãnh đạo thế giới rằng các cháu ngoại của ông quá tuyệt vời. Tôi cũng đồng ý. Trong 4 năm qua, chúng tôi đã học được rất nhiều điều. Tôi nghiệm thấy ở Hoa Thịnh Đốn, các chính khách khó bị loại trừ nếu họ đè nén lương tâm của mình và từ chối tham gia vào những cuộc tranh đấu cam go. Tôi gần như ngớ ngẩn khi hiểu ra nhiều chính trị gia thực sự thích phàn nàn hơn là giải quyết vấn đề. Tôi hết sức bàng hoàng nhận thức được rằng họ không muốn đương đầu với những thử thách lớn lao để có cơ hội nêu ra vấn đề trong cuộc vận động tranh cử kế tiếp và đổ lỗi cho phe đối lập. Nhưng Donald Trump đã không đến Washington để được giới tinh hoa khen ngợi. Donald Trump đến Washington vì một lý do và một lý do duy nhất để làm cho nước Mỹ vĩ đại trở lại. Cha tôi có niềm tin và ý chí thật mạnh mẽ. Ông luôn biết ông muốn gì và không giấu giếm suy nghĩ của mình. Cho dù ai có bất đồng chính kiến với cha tôi chăng nữa, họ cũng nhận rõ lập trường của ông. Tôi hiểu rằng phong cách giao tiếp của cha tôi không làm đẹp ý mọi người và các lời phát biểu trên mạng xã hội Twitter của ông đôi khi có chiều thô lỗ. Nhưng kết quả và thành tích của ông chúng ta không thể chối cãi được.
Sự tin tưởng tuyệt đối về những gì nên làm và cần làm của cha tôi đã khiến tôi và vô số người Mỹ phải nhìn lại bản thân và lập trường của mình. Chúng ta muốn con cháu được thừa hưởng một nước Mỹ ra sao hơn bao giờ hết. Tôi tin chắc rằng chúng ta muốn có một niềm tin vào một tương lai tươi sáng ở quốc gia này. Chúng ta muốn có một xã hội nơi mỗi đứa trẻ có thể sống trong một cộng đồng an toàn và được cắp sách đến trường ở một ngôi trường tuyệt vời mà chúng ta lựa chọn. Chúng ta muốn có một nền văn hóa khuyến khích thay vì gạt bỏ quan điểm và tranh luận đa chiều, tôn trọng nhân viên công lực, tôn vinh sự đa dạng phong phú của đất nước và là nơi mọi người từ bất cứ gốc gác, chủng tộc, giới tính và tín ngưỡng nào đều có cơ hội phát huy tiềm năng bẩm sinh. Đó là tương lai mà cha tôi đang nỗ lực xây dựng mỗi ngày. Xây dựng là điều cha tôi say mê thực hiện cả đời. Ông ngưỡng mộ và kết bạn với các công nhân xây dựng trên vô số công trường, nhưng chúng tôi vẫn có những trải nghiệm mới mẻ và sâu sắc khi các người thợ máy và thợ thép không quen bày tỏ cảm xúc đến gặp cha tôi với đôi mắt ngấn lệ và nói lời cảm ơn vì ông là người duy nhất sẵn sàng bênh vực và đứng về phía họ để tranh đấu cho công ăn việc làm, cho gia đình và cho tương lai họ. Tôi xin nói với những người đàn ông, những người phụ nữ cần cù mưu sinh trên khắp đất nước và những người có mặt ở đây đêm nay. Quý vị là lý do khiến cha tôi đấu tranh bằng cả trái tim và sức mạnh của mình. Quý vị là lý do thúc đẩy ông tranh cử tổng thống ngay từ đầu và cũng vì quý vị, ông sẽ tiếp tục đấu tranh trong một nhiệm kỳ 4 năm nữa. 4 năm nữa. Tôi nhớ vào một buổi tối đầu tháng 2 năm 2018, chúng tôi đang họp ở phòng bầu dục với các nhà cố vấn kinh tế hàng đầu của Tổng thống. Cha tôi đang cố gắng thúc đẩy họ để thực hiện lời hứa đàm phán lại các thỏa thuận thương mại tồi tệ đã làm mất đi hàng triệu việc làm của tầng lớp trung lưu. Hầu hết các cố vấn của ông đều lập luận rằng nền kinh tế đang vững mạnh sau những đợt cắt giảm thuế và mớ bòng bong quy định bóp chết thương mại. Nên những thay đổi có tính cách mạo hiểm là không hợp thời, hợp lý. Sau cuộc họp, khi tôi cùng cha trở về dinh, ông đã nói, con biết không, lý do việc này chưa được thi hành trước đây là vì các nhà lãnh đạo của chúng ta đã không dám làm. Khi nền kinh tế tăng trưởng tốt, họ chỉ duy trì vừa đủ và khi tình huống tồi tệ hơn, họ lại thiếu ý chí hoặc khả năng, nên sẽ trì hoãn giải quyết vấn đề cho đến khi nó trở thành gánh nặng của người khác. Cha tôi nói đúng, nếu ông không gánh vác các trọng trách này thì cũng chẳng ai khác muốn làm. Trong những tháng sau đó, Tổng thống Donald Trump đã từ chối chấp nhận một cách thỏa thuận tốt. Ông muốn một thỏa thuận thương mại mang đến nhiều lợi ích hơn nữa, và rồi cuối cùng, đó là những gì chúng tôi đạt được. Tôi nhớ mỗi khi cha tôi được cập nhật về tiến trình thỏa thuận thương mại mới với Mễ Tây Cơ và Gia Nã Đại. Ông thường nói, đừng làm thất vọng những nông dân chăn nuôi bò sữa mà tôi đã gặp ở tiểu bang Wisconsin. Tôi không muốn họ chỉ hài lòng mà phải hứng khởi với thỏa thuận này. Ngày nay, trong cơn bão dịch toàn cầu chưa từng có, hơn bao giờ hết, ta thấy rõ Tổng thống đã quyết định đúng đắn khi giải quyết mậu dịch thương mại đúng lúc và đưa công ăn việc làm, nhà máy và thuốc men trở lại Hoa Kỳ. Trong lúc đất nước chúng ta gồng mình chịu đựng sự thử thách đau buồn này, tôi cầu nguyện cho các gia đình có người thân đã ra đi, cho những người đang chiến đấu với căn bệnh Covid, cho những anh hùng áo trắng và đội ngũ của họ ở tuyến đầu chống dịch. Ai trong chúng ta cũng cảm nhận nỗi đau, phiền muộn và lo âu trong thời gian này. Tôi đã cận kề cha tôi và tôi nhìn thấy ánh mắt đau đớn của ông khi nhận được thông tin cập nhật về những sinh mạng bị dịch bệnh cướp đi. Tôi đã chứng kiến ông đưa ra một số quyết định khó khăn nhất đời mình. Tôi ngồi cạnh ông trong phòng bầu dục khi ông ban hành lệnh cấm du lịch đến các nước Âu Châu. Tôi cũng theo dõi ông gầy dựng nền kinh tế vững mạnh, bao quát nhất trong một đời người,
tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất trong nửa thế kỷ và mức tăng lương cao nhất cho các gia đình lao động trong nhiều thập niên, để rồi bảo vệ mạng sống của người dân Mỹ bằng cách đóng cửa kinh tế. Đó là lý do tại sao Tổng thống của chúng ta đã nhanh chóng huy động toàn bộ lực lượng chính phủ và tư nhân để sản xuất máy thở chỉ trong vài tuần, để xây dựng hệ thống xét nghiệm mạnh mẽ nhất thế giới, phát triển các phương pháp điều trị an toàn và hiệu quả, và chẳng bao lâu nữa, chúng ta sẽ có thuốc chủng ngừa COVID. Cha tôi không bị những người có lối suy nghĩ chủ bại làm thối chí. Bất khả thi là một chuỗi từ cho ông thêm động cơ thúc đẩy. Donald Trump bác bỏ quan điểm hoài nghi rằng những thành tựu vĩ đại nhất của đất nước này đang ở phía sau. Ông tin rằng không có gì nằm ngoài tầm với và điều kỳ diệu nhất sẽ còn đến với chúng ta trong tương lai. Cha tôi tin vào tiềm năng của mỗi cá nhân trong xã hội và tôi đã chứng kiến niềm tin này trong suốt cuộc đời mình. Trước đây vài giờ, cả cử tọa đều được truyền cảm hứng bởi lời chứng của Johnson. Một bà đã lây lất trong tù với bản án chung thân vì đã phạm tội dính líu đến ma túy, không liên quan đến bạo lực. Lần đầu tiên trong đời, tôi đã ở cạnh cha khi ông quyết định giảm án chung thân cho bà. Chúng tôi đã cùng nhau chứng kiến Johnson ra tù sau gần 22 năm. Khi bà hân hoan chạy vào vòng tay của gia đình trong phút giây đoàn tụ, cha tôi có vẻ trầm tư. Tôi có thể nhìn thấy cảm xúc trên gương mặt ông. Sau hồi im lặng, ông nhìn tôi và nói, thử tưởng tượng có bao nhiêu người trong hoàn cảnh của bà Johnson. Kể từ đó, ông bắt đầu là tiếng nói cho những người chịu bất công câm nín trong hệ thống nhà tù. Tổng thống Donald Trump đã sửa đổi dự luật tội phạm hình sự của Joe Biden năm 1994 đã gây tổn hại đến người Mỹ gốc Phi với tỷ lệ bất tương xứng so với những sắc dân khác. Bất chấp trở ngại khó khăn, ông đã tập hợp các đảng viên Cộng hòa và Dân chủ lại với nhau để thông qua nỗ lực cải tổ hệ thống tư pháp hình sự thành công nhất trong một thế hệ. Và chúng tôi chỉ mới bắt đầu. 4 năm trước, tôi đã hứa với quý vị rằng cha tôi sẽ tập trung để hỗ trợ cho dịch vụ giữ trẻ vừa túi tiền và dễ tiếp cận. Trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông, chúng tôi đã lấy được mức tăng tài trợ chăm sóc trẻ em to tát nhất từ trước đến nay, mang đến cho hơn 800.000 gia đình có thu nhập thấp dịch vụ giữ em tuyệt vời với chi phí họ có thể gánh được. Chỉ riêng trong năm 2019, việc hoàn thuế cho hộ gia đình có thu nhập thấp là một phần của chính sách cắt giảm thuế của đảng Cộng hòa đã đưa hơn 2.000 đô la trở lại túi tiền của 40 triệu gia đình Mỹ. Gần đây, các chính khách dân chủ đã đẩy kế hoạch gia tăng số tiền thuế được hoàn lại cho các hộ gia đình có con nhỏ. Nhưng trước đó, chưa đầy 3 năm, khi tôi theo chỉ đạo của Tổng thống đòi hỏi Quốc hội tăng gấp đôi lợi ích này, thì không một đảng viên dân chủ nào bỏ phiếu thuận. Chúng tôi vẫn làm được mà không cần họ. 4 năm trước, tôi đã hứa với quý vị rằng Tổng thống Trump sẽ hỗ trợ các bà mẹ trong giới lao động. Trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ, ông đã ký thành luật đầu tiên trên toàn quốc cho phép các bà mẹ này được hoàn lại số tiền thuế dùng vào sự nghỉ phép có lương. Ngày nay, có thêm 8 triệu người Mỹ được hưởng lợi ích này. 4 năm trước, tôi đã nói rằng người Mỹ cần một nền kinh tế yểm trợ người lao động có cơ hội vươn lên. Trong 3 năm cầm quyền đầu tiên của Tổng thống Trump, 72% tổng số việc làm mới được tạo dựng đến tay những người Mỹ trước đây không có việc làm. 4 năm trước, tôi đã nói với quý vị rằng tôi sẽ cùng cha tranh đấu và 4 năm sau, tôi vẫn ở đây bên ông. Cha tôi đã từng tranh đấu cho nhiều mục tiêu không phải là ưu tiên số 1 của đảng Cộng hòa trong quá khứ. Tuy nhiên, khi Hoa Thịnh Đốn chọn phe phái, Tổng thống của chúng ta chọn các suy nghĩ hợp lý, các chính khách chọn đảng, Tổng thống của chúng ta chọn nhân dân. Many of the issues my father has championed are not historically Republican priorities. Từ ngày cha tôi tuyên thệ nhậm chức, tôi đã thấy ông bắt tay vào việc cải tổ những chính sách thất bại trong quá khứ và thực hành những việc chưa có nhà lãnh đạo nào làm được trước đây.
Since the day he took the oath of office, I've watched my father take on the failed policies of the past and do what no leader has done before. Gần đây, ông đã hành động mạnh mẽ để cắt giảm giá cả của các loại thuốc cần toa bác sĩ, bất chấp những cú điện thoại giận dữ từ các giám đốc điều hành của hầu hết mọi công ty dược phẩm lớn. Giờ đây, khi nhìn thấy bảng quảng cáo chống đối cha tôi cho các hãng dược phẩm lớn tài trợ, bố tôi mỉm cười và nói, con biết không, khi họ tấn công mình dữ dội như thế, thì cha biết rằng ta đang làm điều gì đó thực sự đúng đắn. Mùa xuân vừa rồi, Tổng thống thấy rằng mùa màng có thể bị lãng phí vì các chuỗi cung ứng thực phẩm bị gián đoạn, hậu quả của con vi khuẩn COVID. Ông đã chỉ đạo Bộ trưởng và tôi tìm cách đưa thực phẩm bổ dưỡng, trái cây tươi, rau, thịt và các sản phẩm bò sữa đến các gia đình nghèo khó nhất. Chỉ trong vài ngày, chúng tôi đã khởi động chương trình hộp thực phẩm từ nông dân tư tới gia đình. Cho đến nay, đã cung cấp hơn 100 triệu bữa ăn đến các gia đình người Mỹ. Tôi đã làm việc cùng Tổng thống khi ông ký ban hành 9 điều luật chống tệ nạn buôn người để bảo vệ những thành viên xã hội dễ bị tổn thương nhất. Tôi đã đứng cạnh cha tôi tại căn cứ không quân Dover khi ông tiễn đưa lần cuối cùng những anh hùng đã nằm xuống cho đất nước, và các buổi lễ truy điệu này đã làm cho ông thêm quyết tâm để cuối cùng chấm dứt những cuộc chiến tranh ngoại bang không hồi kết. Để thay đổi mô hình ở Trung Đông, Tổng thống đã áp dụng một cách tiếp cận mới. Tôi đã nghe các nhà lãnh đạo nước ngoài van nài ông đừng dời tòa đại sứ Mỹ đến Jerusalem, nhưng cha tôi vẫn thực hiện lời hứa này, không giống như các tổng thống tiền nhiệm, vì ông hiểu rằng đó là điều đúng đắn phải làm. Đi ngược lại tất cả những dự đoán tiêu cực, chỉ mới vài tuần trước đây, một lần nữa ông viết lại lịch sử khi đạt được một thỏa thuận hòa bình ở Trung Đông, bước đột phá lớn nhất trong 1/4 thế kỷ. Lần đầu tiên sau một thời gian dài, chúng ta có một tổng thống đã dám phanh phui thói đạo đức giả của Hoa Thịnh Đốn và bị thù ghét vì chuyện ấy. Cha ơi, người ta tấn công cha vì cha khác thường, nhưng con yêu cha vì sự bộc trực thẳng thắn của cha, và con kính yêu cha vì hiệu năng đáng kể. Tổng thống của chúng ta từ chối khuất phục niềm tin để lấy điểm với giới chính khách ưu tú. Đối với cha tôi, người dân Mỹ mới là thành phần ưu tú. Mối quan tâm duy nhất của ông là làm thế nào để quý vị hài lòng. Nếu những vấn đề cha tôi thực hiện được không khó khăn rắc rối, thì các tổng thống tiền nhiệm đã giải quyết ổn thỏa rồi. Nhưng họ đã không đạt được kết quả tốt bằng cách thi hành mọi việc theo khuôn phép cũ mềm. Hoa Thịnh Đốn không thay đổi được Donald Trump, nhưng Donald Trump đã thay đổi Hoa Thịnh Đốn. Nước Mỹ không cần một tổng thống dễ bị điều động, sẵn sàng thỏa mãn mọi đòi hỏi của giới truyền thông và bè phái cực đoan của đảng nhà. Hơn bao giờ hết, nước Mỹ cần một chiến binh ở tòa Bạch Ốc trong 4 năm kế tiếp. Tonight, I could not be more proud to introduce my father, a man I know was made for this moment in history. My fellow Americans, our First Lady, and the 45th President of the United States, Donald J. Trump. Hôm nay chúng ta xem Đại hội Đảng Cộng Hòa mới thấy Tổng thống Donald Trump có dàn cố vấn gia đình và dàn cố vấn chính thức rất giỏi. Tất nhiên nội các của ông cũng giỏi là điều đương nhiên, vì ai không làm được việc thì ông đã thay thế ngay. Đại hội được tổ chức thật lộng lẫy, rất đẹp mắt. Tất cả các diễn giả đều có y phục phù hợp và diễn văn ngắn gọn. Những người được coi như khách mời chỉ nói trong vài phút và người nào cũng nói thẳng vào vấn đề, không vòng vo.
Tuy thế, vào đêm 27 tháng 8, diễn giả chính hôm nay có lẽ tập trung vào Tổng thống Donald Trump và Ivanka. Một sự sắp đặt trình tự rất khéo, sau những khách mời rất đa dạng, thì Ivanka bước ra. Cô gái ấy xinh đẹp, giọng nói rõ ràng, khi mềm mại, khi đanh thép. Nội dung xúc tích, Ivanka đã chinh phục hoàn toàn cử tọa. Sau nhiều phút lặng im từ những chuyện kể cảm động của khách mời, thì khu vườn đã rộn rã hẳn lên khi khán giả luôn vỗ tay, luôn đứng dậy tán thưởng những câu nói của Ivanka. Và thật duyên dáng biết bao khi cô nghiêng đầu mỉm cười nói sau khi kể chuyện đời xưa. Và hôm nay, người thưa chuyện với quý vị là con gái của Donald Trump. Trong khi đệ nhất phu nhân luôn dùng my husband rất âu yếm, rất dịu dàng, thì Ivanka thường xuyên gọi thẳng tên của cha. Điều đó thật tuyệt. Mọi người đã nhìn thấy ở người con gái xinh đẹp ấy cái ý chí thép, cái ngôn ngữ bén nhọn của một Donald Trump thứ hai. Ánh mắt có khi hơi quắc lên và bàn tay chỉ thẳng mạnh mẽ đã phô bày một thủ lĩnh Ivanka hơn là một ái nữ của Tổng thống. Ivanka thật duyên dáng khi kết thúc bài diễn văn, cô giới thiệu người kế tiếp, Tổng thống Donald Trump, thì Ivanka nói chậm từng chữ Donald Trump và cô quay lưng đi xuống khán đài ngay. Và đúng vào lúc đó, dòng nhạc trỗi lên thật rộn rã sôi nổi, rồi thì Tổng thống và phu nhân cùng xuất hiện từ vuông cửa trên cao. Phải nói là hình ảnh lúc ấy rất đẹp. Chúng ta sẽ có cảm tưởng như đang xem một vở kịch chứ không phải là một event chính trị nữa. Hai người nắm tay thong thả từ cầu thang xuống. Đệ nhất phu nhân hôm nay chọn màu áo rất tươi, màu xanh lá. Phải chăng bà muốn gửi gắm đến mọi người, hãy hy vọng. Chúng ta hãy cầu nguyện và hy vọng các nhà khoa học tài ba mau chóng có vaccine thành công. Chúng ta hy vọng khi có vaccine thì quốc gia được mở cửa. Mọi người hy vọng khi người lớn được đi làm, trẻ con được đi học thì kinh tế sẽ được phục hồi nhanh chóng. Chúng ta hy vọng mấy ngàn tỷ tiền để dành của quốc gia đã bốc khói vì virus China sẽ được người dân nỗ lực làm lại để sau đó tái thiết quốc gia. Còn hôm trước trong bài phát biểu tại vườn hồng của bà đệ nhất phu nhân Melania, đệ nhất phu nhân đã chọn màu áo của lính. Và khi đệ nhất phu nhân chọn màu áo đó với ngầm ý rằng Donald Trump, em không chỉ là vợ anh, mẹ của con anh, mà em còn là một chiến hữu của anh trong cuộc chiến mới này. Còn với màu lá non ngày hôm nay thì chúng ta đoán rằng Melania vốn ít khi chọn màu tươi đã có một ý ngầm khác. Ý ngầm ấy là gửi gắm niềm hy vọng đến toàn thể người dân. Và chắc chắn quý vị đang rất là chờ đợi về bài diễn văn của Tổng thống Donald Trump. Và trong những đoạn tiếp theo, Hasako sẽ tiếp tục chia sẻ đến quý vị. Một lần nữa, cảm ơn quý vị đã xem video.